Chào các bạn đến với điện tử Bách Khoa 88 nhá. Đầu năm rồi mình bận quá, hôm nay mới có thời gian để mà chia sẻ với các bạn một ban bệnh. Nay là một cái ban bệnh, một cái lò vi sóng các bạn ạ. Khi khách hàng mang đến thì bảo nó không nóng, cái nướng vẫn có nhưng mà khi giã đông không giã được và nó kêu to lắm các bạn ạ. Thế khi mình tháo ra kiểm tra thì đây còn các bạn này, đây là một cái lò vi sóng Electrolux các bạn nhé. Model của nó đây, model của nó là EMG 23K38GB. Loại con nướng, công suất cả nướng nữa là 1280W. Khi mình kiểm tra đây các bạn này, kiểm tra thì mình kiểm tra đầu tiên thì cầu chì thì không đứt. Đấy. Đây. Đấy, kim vẫn lên, đồng hồ lên này. Đấy. Đấy. Và kiểm tra cầu lắn cao áp này cũng không chết này. Đấy, dương này như này thì lên này. Nhưng đo cao áp, cầu lắn cao áp thì các bạn biết rồi, phải để lắc 10K nhé các bạn nhé, lắc 10K. Đây, đồng hồ lắc 10K mới đo được, chứ đo nhân 1 nhân 10 không đo được. Đây. Đấy. Đấy, đo thì hai cực của tụ cao áp cũng không bị đánh thủng nha các bạn ạ, biến áp cũng sống ok. Nhưng mà kêu to, ù to thì đây các bạn này, nguyên nhân là do chết cái máy bắn súng các bạn nhé, súng bắn sóng. Đây, cái này để cả nấc nhân 1 nhân 10 nó vẫn lên các bạn này. Bình thường là cách điện của nó không được chập ra vỏ. Đấy. Đấy. Ở đây là hai cực đều bị chập hết ra vỏ các bạn. Thế bình thường là mình gặp những cái máy, cái nò mà nó chập ra vỏ này đa số nó chết, cầu chì kiểu gì phải đứt, nhưng mà con này không đứt thì chắc là khách hàng là thấy nó ủ nào tháo ngay, nào không đứt được. Đấy. Thì cái này